Chào bạn, có một khán giả copy mình nói về tiền mã hóa. Thật ra khi bắt đầu mình không muốn nói về chủ đề này, tại vì mình thực sự không phải là một chuyên gia trong lĩnh vực tài chính. Nhưng mà khán giả đó là một người bạn mình rất trân trọng. Bạn ấy cũng có copy rằng mình có thể đi so sánh quan điểm của Trung Quốc và Việt Nam về tiền mã hóa có gì khác biệt, và mình thấy mình có thể làm được. Giống như tất cả chủ đề mà mình không quên, mình sẽ bắt đầu tìm hiểu từ đi tổ cuốn sách mà do những chuyên gia trong lĩnh vực đó viết ra, và mình có tìm được 3 cuốn sách. Một là của nổi lên của tiền tệ của sử gia nước Anh Niall Ferguson. Ông ấy là một sử gia rất nổi tiếng, từng có viết ra nhiều cuốn sách lịch sử của lĩnh vực khác biệt. Cuốn sách này cũng rất thành công, thậm chí được chuyển thể thành phim tài liệu. Sách thứ hai là Bitcoin và kỹ thuật tiền mã hóa. Tác giả có nhiều người, họ đều là thầy giáo ở trường đại học Mỹ. Họ cũng có một kênh YouTube có dạy online. Hai cuốn sách ở trên đều được phiên dịch thành tiếng Trung, đều là xuất bản bởi City Press Group. Đó là một tập đoàn tài chính của kinh doanh nhà nước Trung Quốc, cho nên có thể khẳng định ít nhất đối với người Trung Quốc, nội dung của hai cuốn sách này rất tốt. Sau đó mình cũng có tìm được một cuốn sách tiếng Trung Blockchain từ tiền số hóa đến xã hội tín dụng. Nó sách hàng đầu khi mình tra Google, cũng là do City Press Group xuất bản, cho nên mình thấy ít nhất nó không phải là một cuốn sách nhảm nhí. Sau khi mình đọc những cuốn sách ở trên, mình phát hiện mình chỉ có thể nói về những nguyên lý và xu hướng chung chung thôi, và đó có một vấn đề, đó là nội dung không đủ làm một video dài 25 phút. May mắn là sau đó mình nghĩ ra một biện pháp, đó là đăng post hỏi hội viên nào nếu mình nói về tiền mã hóa thì họ cũng sẽ thắc mắc vấn đề liên quan nào. Mình chỉ đăng post cho những hội viên trả 50k coin, đó là phúc lợi đặc biệt dành cho họ dựa trên câu góp ý của họ. Mình thấy đa số là thắc mắc rằng tiền mã hóa sẽ có ảnh hưởng cho năng lực nhà nước không, và có thể thay thế tiền tệ nhà nước không, và đó có phải là dành cho việc rửa tiền không. Nhờ những câu góp ý mình có thể nghĩ ra mệnh lệnh của video này. Cảm ơn các hội viên. Trong video hôm nay mình sẽ không so sánh các loại tiền mã hóa trên thị trường. Chuyên nghiệp của mình là triết học và lịch sử, không phải là việc đầu tư. Nếu mình biết đầu tư thì mình không cần làm YouTuber rồi. Mình cũng không sẽ nói tiền mã hóa là tốt hay xấu. Theo mình biết, đó lại là một phát minh của công cụ tài chính thôi, giống như cổ phiếu, hợp đồng tương lai, bảo hiểm, quỹ phòng hộ v.v. Trong tương lai, nhân loại cũng sẽ phát minh cái mới. Bây giờ không cần đặc biệt thấy tiền mã hóa, chắc là lừa đảo hoặc tương lai. Đó giống như tất cả công cụ tài chính và sự đầu tư, có rủi ro, có bong bóng, cũng có thể tăng thêm thu nhập. Tuy nhiên, bây giờ tiền mã hóa là cái đầu tư mới nhất. Trong tương lai vẫn có nhiều không gian phát triển, và ở đằng sau của nó không có một chính phủ đảm bảo tín dụng, cho nên có lẽ trong tương lai nó sẽ giúp đỡ phong trào quốc tế phát triển. Nhưng đó sẽ xảy ra hay không, bây giờ chúng ta chỉ có thể suy đoán một cách chung chung thôi, không có ai có thể tự tin khẳng định. Mình tin rằng ai cũng biết rằng đặc trưng của tiền mã hóa là phi trung tâm hóa. Thế mục đích của nó là gì? Đối với mình, mỗi khi nhìn thấy những vấn đề phức tạp, chúng ta nên quay trở về kinh nghiệm nguyên thủy để hiểu rõ hơn. Trước khi tiền tệ xuất hiện, việc giao dịch của người ta là bằng cách trao đổi hàng hóa. Sau đó người ta cảm thấy không tiền lắm, tại vì hàng hóa mà mình sở hữu không phải là mỗi người đều muốn trao đổi. Ví dụ mình có nhiều quả trứng nhưng thiếu gạo, và không tìm thấy được người có nhiều gạo để trao đổi quả trứng của mình. Vì vậy, người ta đặc biệt đi tìm một cái gì nào đó làm hàng hóa thông dụng. Mỗi người đều sử dụng hàng hóa thông dụng này đi trao đổi. Vì vậy, mỗi người đều muốn sở hữu nó. Vì vậy, nó biến thành tiền tệ. Nó được công nhận là một đơn vị kế toán để đánh giá tài phú của một người. Ví dụ, người A và người B đều sở hữu 100 con cá. 100 con cá là tất cả tài sản của họ. Nếu tiền tệ không có xuất hiện, thì chúng ta phải nói số lần tài phú của họ là bằng nhau. Nhưng sau khi tiền tệ xuất hiện rồi, không biết là vì sao, con cá của người A có thể bán được 20k một con cá của người B chỉ có thể được 115k một con. Thì chúng ta phải nói rằng người A là giàu có hơn người B. Làm hàng hóa thông dụng để trao đổi, làm đơn vị kế toán để đánh giá tài phú, đó là hai chức năng cơ bản nhất của tiền tệ. Và trong lịch sử nhân loại cũng có xuất hiện nhiều loại tiền tệ. Có vỏ ốc, sắt, đồng, bạc, vàng, muối, đá, gạo và sân. Dù sao, cuối cùng, đa số xã hội nhân loại đều lấy sắt, đồng, bạc và vàng làm tiền tệ thường dùng. Tại vì chúng sẽ không hư hỏng, cũng là kim loại hiếm có. Đá cũng sẽ không hư hỏng nhưng không thích hợp làm tiền tệ. Tại vì ở đâu đều có đá, mỗi người đều rất dễ tìm được đá. Nếu đá là tiền tệ thì mỗi người đều không muốn sản xuất,
đều đi nhà đá trên đường thì được rồi. Thế kỷ 17, tiền tệ hiện đại xuất hiện ở châu Âu, nhà nước phát hiện tiền tệ bằng giấy tờ và lấy vàng để đảm bảo tín dụng. Cụ thể là cam kết sẵn sàng dừng lại tiền mặt và trả bằng nếu được yêu cầu, đó gọi là bằng vì vàng. Nhưng mà đến những năm 1970, chế độ này kết thúc, tại vì có nhiều khi nhà nước phát hiện rằng họ muốn phát hiện tiền tệ để điều chỉnh thị trường, nhưng không kịp mua được vàng, hay là trong kho báu nhà nước đã không đủ vàng phù hợp với số tiền mặt trên thị trường rồi. Vì vậy, bắt đầu từ nước Mỹ, các quốc gia bỏ qua chế độ bằng vì vàng, bước vào chế độ tiền tĩnh danh. Cụ thể là nhà nước tự đảm bảo tín dụng của tiền tệ mà mình phát hành, quy định tất cả mọi người phải sử dụng nó trong việc giao dịch, không sử dụng thì không mua bán được. Ngay cả ở đằng sau của nó, không có một hàng hóa thông dụng chân chính có thể cam kết giá trị của nó, chỉ là nhà nước nói nó có giá trị thôi. Bây giờ hỏi một câu hỏi, tại sao có người muốn phát minh ra tiền mã hóa? Đáp án rất rõ ràng, tại vì họ sợ nhà nước sụp đổ, không thể đảm bảo tín dụng của tiền tệ, hay là nhà nước làm phát tiền tệ. Người ta nói tiền mã hóa là phi trung tâm hóa, trung tâm đó chính là nhà nước. Nhắc đến tiền mã hóa, có lẽ có người nói đùa rằng đó là tiền ảo, tại vì ở đằng sau không có một vật liệu có thật đảm bảo tín dụng và giá trị. Nhưng mà theo tiêu chuẩn này thì đa số tiền mặt mà chúng ta sử dụng vào bây giờ cũng là tiền ảo. Tuy nhiên, tuy bây giờ nhà nước đã không sử dụng vàng để đảm bảo giá trị của tiền mặt rồi, nhưng người ta vẫn có thể đánh giá tiền tệ của một quốc gia có tốt hay xấu. Biện pháp xem xét rất phức tạp, có bao gồm tăng trưởng GDP, tỷ lệ thất nghiệp, tỷ lệ lạm phát, nợ nước ngoài có bao nhiêu, chính sách và pháp luật có nhất quán hay không, vân vân. Nhưng dù phức tạp và tinh tế đến mức nào, đều không thể thay đổi một sự thật là ở đằng sau tiền tệ nhà nước không có một hàng hóa thông dụng đảm bảo giá trị. Người ta có niềm tin vào tiền tệ nhà nước, nói chuẩn hơn là có niềm tin vào năng lực của nhà nước, hay là tin rằng kinh tế của quốc gia sẽ càng ngày càng phát triển. Và nếu có một người thiếu niềm tin vào nhà nước, ngày xưa người đó có thể đi mua vàng hay là tích trữ các loại hàng hóa mà người ta chắc chắn muốn trao đổi, ví dụ muối và gạo. Nhưng mà bây giờ có một lựa chọn mới nữa, đó là tiền mã hóa. Nó là một loại tiền tệ không cần nhà nước đảm bảo giá trị. Thế tại sao không có nhà nước đảm bảo giá trị nhưng vẫn có người muốn đi sử dụng? Theo mình, thật là nguyên lý ở đằng sau là tương tự với nhà võ ốc làm tiền tệ. Xin bạn tưởng tượng một chút, ngày xưa có một địa phương ở đây nhà nước chưa xuất hiện, không có một nhà vua phát hành tiền tệ. Mỗi gia đình ở đây đều bình đẳng với nhau. May mắn là địa phương này có một bãi biển, ở trên bãi biển có nhiều vỏ ốc. Người dân ở địa phương này đều đồng ý lấy vỏ ốc làm hàng hóa thông dụng để trao đổi. Chúng ta gia đình họ không biết nuôi ốc, đối với họ, vỏ ốc là vật liệu thiên nhiên, không có ai có thể chế tạo được. Nhưng ai có rảnh thì cũng có thể tự đi bãi biển nhặt vỏ ốc, và mỗi ngày đều có vỏ ốc mới từ sóng biển dạt đến bãi biển, cho nên không có ai có thể sử dụng bạo lực độc quyền sự phát hành của nó. Trừ phi có thể phong tỏa toàn bộ bãi biển, cấm người ta đi nhặt vỏ ốc. Có thể nói rằng tiền vỏ ốc là một tiền tệ phi trung tâm hóa thiên nhiên. Tiền mã hóa thì là một tiền tệ phi trung tâm hóa dân tộc. Nguyên lý ở đằng sau có điều tương tự, tức là không cần một nhà nước phát hành và chấp nhận, cũng có thể được người ta công nhận là tiền tệ. Mình không biết cơ chế của tiền mã hóa khác là như thế nào, mình chỉ có thể đi tìm hiểu cơ chế Bitcoin. Theo mình, cơ chế blockchain của Bitcoin là giống như sóng biển dạt vỏ ốc đến bãi biển. Tuy nhiên, tiền vỏ ốc là vật chất có thật, coi được, sợ được. Bitcoin thì không phải, cho nên sự tồn tại của Bitcoin chỉ có thể được chứng minh bằng sự ghi chép trên mạng. Thế ai có rảnh đi ghi chép? Bitcoin có một cơ chế là mỗi 10 phút hệ thống sẽ ghi chép sự giao dịch của toàn bộ Bitcoin. Lịch sử giao dịch của nó không phải do một trung tâm sưu tập và giữ lại, mà là mở cửa cho tất cả mỗi người có rảnh đi làm. Ai có rảnh cũng có thể đi vào hệ thống Bitcoin. Bitcoin sẽ đưa ra một vấn đề toán học, ai giải đáp nhanh nhất thì có quyền ghi chép tất cả giao dịch trong 10 phút đã qua. Những sự ghi chép được làm thành một block và được kể cho tất cả mỗi người xác nhận có đúng với lịch sử giao dịch quá khứ không. Nếu đúng với lịch sử giao dịch thì sẽ được công nhận, gia nhập những block của quá khứ tạo nên một blockchain, nơi nôm na là tích hợp lịch sử giao dịch. Và những người thành công giải đáp vấn đề toán học và ghi chép tất cả giao dịch trong 10 phút đã qua, hệ thống Bitcoin sẽ tạo Bitcoin mới tặng thưởng cho họ. Vì vậy, sử dụng máy tính giải đáp câu hỏi toán học để lấy được quyền ghi chép đó được gọi là mining. Tại vì nếu giải đáp thành công rồi, hệ thống sẽ sản xuất tiền mới cho tặng thưởng. Trong hệ thống Bitcoin,
không có ai có thể độc quyền sử ghi chép giao dịch, ai có rèn cũng có thể tự đi tranh thủ lấy được quyền ghi chép giao dịch và tự tăng thêm Bitcoin mới. Đó là tương tự với ai có rèn cũng có thể tự đi nhà vô ổ, cho nên không có ai có thể sử dụng bạo lực để độc quyền sự phát hành của tiền mã hóa. Trừ phi phong tỏa toàn bộ Internet, cấm người ta lên mạng tạo tiền mã hóa mới. Thưa quý vị, sở dĩ có người phát minh ra tiền mã hóa và có người đi đầu tư tiền mã hóa là vì họ không có niềm tin vào tiền tệ của nhà nước. Mình thấy tâm lý ở đằng sau không có khác biệt nhiều lắm với đi mua vàng hay là đi mua tiền tệ nước ngoài, đều là muốn phân tán rủi ro. Bây giờ đã có nhiều loại tiền mã hóa xuất hiện rồi, mình thật sự không có đi theo dõi và quan tâm, cũng không biết tiền mã hóa nào đáng đầu tư. Mình chỉ biết rằng một tiền mã hóa chân chính phải giống với tiền vô ổ, ai có rảnh cũng có thể tự đi làm tiền mới xuất hiện trên thị trường, và ở đằng sau không có một trung tâm có thể thao túng. Nếu không có làm được thì đều là tiền mã hóa giả, có khả năng cao là nhắm mục đích lừa đảo. Nhưng mà nếu muốn xem xét một tiền mã hóa là thật hay giả thì phải có kiến thức về ngôn ngữ lập trình và máy tính. Cụ thể là xem xét cơ chế blockchain của nó có thực sự công bằng hay không. Mình không có kiến thức như vậy cho nên không dám đầu tư. Có lẽ trong tương lai sẽ xuất hiện một ngành nghề mới là chuyên môn đi xem xét điều đó. Dù sao mình tin rằng tiền mã hóa là công cụ tài chính vừa mới phát minh ra, trong tương lai thì chắc sẽ càng ngày càng phát triển. Giống như các loại công cụ tài chính được phát minh ra trong quá khứ, tự nhiên nó có một đặc trưng độc đáo, đó là nó nhằm mục đích tránh né quản lý nhà nước. Có khán giả thắc mắc rằng quan điểm của Trung Quốc với tiền mã hóa là như thế nào? Đó cũng là một chuyện rất thú vị. Tại vì chính phủ Trung Quốc đã có quy định rằng tất cả tiền ảo bao gồm tiền mã hóa đều là không hợp pháp, cấm người dân đi giao dịch tiền mã hóa. Nhưng mà Trung Quốc là quốc gia đào tiền mã hóa nhiều thứ hai trên thế giới, nước Mỹ là nhiều nhất. Tuy nhiên ở Trung Quốc đào tiền mã hóa là vi phạm pháp luật. Điều đó cũng là dễ hiểu, tại vì bản chất của tiền mã hóa là mâu thuẫn với tính chất của chính phủ Trung Quốc. Ở Trung Quốc, tất cả mọi thứ đều phải do chính phủ quản lý. Sự nổi lên của thế lực tư nhân là một uy hiếp cho chính quyền Trung Quốc. Tiền mã hóa có nhằm mục đích tránh né quản lý chính phủ, tuy nhiên là khiến chính phủ Trung Quốc cấm. Kết quả là có nhiều người Trung Quốc đi tới Đông Nam Á thiết lập căn cứ để đào tiền mã hóa, đặc biệt là nước Lào và Campuchia. Việt Nam chắc cũng có. Tuy nhiên, nếu có điều kiện cũng có thể trực tiếp đi nước Mỹ đào tiền mã hóa. Có lẽ nghe đến đây sẽ có người nghĩ rằng người ta đầu tư tiền mã hóa là vì muốn tránh né quản lý chính phủ, điều rằng họ muốn rửa tiền và có hoạt động không hợp pháp. Mình thấy có nhiều công cụ tài chính đều có thể được tận dụng để rửa tiền, đầu tư bất động sản cũng có thể rửa tiền. Bây giờ mục đích chính của tiền mã hóa vẫn là phân tán rủi ro, chúng ta không cần có phiên kiến với nó. Tuy nhiên, tiền mã hóa có một điều khác biệt, đó là nó không cần chính phủ đảm bảo tín dụng, cho nên trong một số trường hợp nó sẽ biến thành tiền tệ đáng tin cậy nhất. Mình không phải là chuyên gia của việc đầu tư, mình chỉ là một người từng có đọc nhiều cuốn sách lịch sử thôi. Nội dung tiếp theo là mình dựa trên nhận thức lịch sử của chính mình để suy đoán ảnh hưởng của tiền mã hóa trong tương lai. Có lẽ đối với những người rất rẻ kiến thức tài chính thì sẽ thấy suy đoán của mình rất vô lý. Như vậy, xin thông cảm và tha thứ. Trong nhận thức của mình, tiền mã hóa và tiền vô ổ có ưu điểm giống nhau, tức là chính phủ có độc quyền sự phát hành. Thế chúng ta có thể thử suy đoán rằng khi người ta thả sử dụng tiền mã hóa cũng hơn tiền tệ nhà nước, chắc là khi người ta hoàn toàn không có niềm tin vào nhà nước nữa, có lẽ là nhà nước đã sụp đổ hay là nhà nước đang lạm phát tiền tệ giống như Venezuela của bây giờ. Nhưng mà nếu vậy, người dân cũng không nhất định phải đi sử dụng tiền mã hóa, đi sử dụng tiền tệ nước ngoài mới là an toàn hơn. Ví dụ bây giờ ở thủ đô của Venezuela, Caracas, 50% giao dịch là sử dụng đô la Mỹ. Ví dụ Myanmar của bây giờ, chính phủ phải đặc biệt hạ lệnh các cơ quan nhà nước đừng sử dụng tiền tệ nước ngoài để trả chi phí, thì chắc là hồi trước họ có làm vậy rất nhiều. Vì vậy, chúng ta có thể tiếp tục suy đoán, thế trong trường hợp như thế nào người ta sẽ thả sử dụng tiền mã hóa cũng hơn tiền tệ nước ngoài? Có hai tính khả năng. Một, toàn thế giới bước vào tình hình khó khăn, không có tiền tệ của nước nào đáng tin cậy. Hai, người ta rất khó có thể mua được tiền mã nước ngoài, giao dịch bằng cách trả tiền mã hóa trên mạng là tiện hơn. Vì vậy, theo mình, nếu không phải là toàn thế giới xuất hiện vấn đề thì trường hợp là tiền mã hóa được hoan nghênh nhiều nhất, nên là khi quốc gia xảy ra nội chiến. Tức là có nhiều quân phiệt các cỡ toàn khu vực đều rất nguy hiểm, người ta ở bên ngoài không dám lại gần, cho nên người ta ở bên trong khó mua được tiền mã nước ngoài.
Không chỉ là vậy, tại vì trước khi nội chiến xảy ra, toàn khu vực từng là thuộc về một quốc gia, đã có tạo nên một thị trường thống nhất rồi. Cho nên sau khi nội chiến xảy ra, người dân ở các nơi vẫn phải làm thương mại với nhau. Nhưng tại vì không có một chính phủ trung ương ổn định xuất hiện, không có quân phiệt nào có thể phát hiện tiền tệ mà được người ta có niềm tin vào. Vì vậy, người ta chuyển sang sử dụng tiền mã hóa. Dù sao, tiền mã hóa không cần một chính phủ đảm bảo tín dụng. Ở trên chỉ là một quốc gia bị bắt buộc sử dụng tiền mã hóa. Thế nếu toàn thế giới đều thích hơn sử dụng tiền mã hóa thì sao? Chúng ta có thể suy đoán rằng nếu có một ngày nào đó trên giao dịch quốc tế người ta là thả sử dụng tiền mã hóa còn hơn tiền tệ nhà nước thì chắc là nước Mỹ đã suy yếu rồi, hay có một phong trào quốc tế mới xuất hiện. Trước đây mình cũng đã có nhắc tới rồi, bây giờ tiền tệ của các quốc gia đều không có hàng hóa chân chính ở đằng sau để đảm bảo tín dụng nữa. Thực ra có nhiều quốc gia đều có chốt bằng đô la Mỹ. Thì chúng ta có thể nói rằng bây giờ người ta có niềm tin vào tiền tệ của các quốc gia là vì có niềm tin vào quốc lợi của nước Mỹ. Cụ thể là người ta tin rằng nếu kinh tế thế giới có vấn đề, nước Mỹ có thể điều chỉnh thị trường bằng chính sách đô la, và nếu một quốc gia có xuất hiện vấn đề kinh tế cũng có thể tạm thời giải quyết bằng cách vay tiền từ nước Mỹ. Thế quốc lợi của nước Mỹ cụ thể là gì? Tất nhiên là năng lực quân sự của họ, không có ai dám vay tiền từ nước Mỹ rồi sau đó không trả nữa. Thế khi nào quốc lợi của nước Mỹ sẽ suy thoái? Không biết. Ok, nếu trong tương lai nước Mỹ suy thoái, nhưng có một quốc gia khác nổi lên trở thành trung tâm thế giới mới, thế tiền tệ của quốc gia đó sẽ thay thế địa vị của đô la Mỹ, là căn cứ niềm tin của thị trường quốc tế. Thế người ta cũng không cần đặc biệt đi sử dụng tiền mã hóa trong giao dịch hàng ngày, sử dụng tiền tệ của quốc gia bá quyền mới thì được rồi. Bây giờ chúng ta phải suy đoán trong trường hợp nào mỗi người đều bị bắt buộc sử dụng tiền mã hóa, chúng ta phải giả định một trường hợp nào. Nước Mỹ suy thoái nhưng không có một quốc gia nào có thể thay thế nước Mỹ, thậm chí chính phủ của đa số quốc gia đều sụp đổ. Giống như Đế quốc La Mã của 2 năm trước, chính phủ của đa số thành bang đều sụp đổ. Nhưng mà thị trường quốc tế vẫn có thể vận chuyển, chỉ có trong trường hợp như vậy, tiền mã hóa mới sẽ biến thành tiền tệ chủ lưu. Nội dung tiếp theo chỉ là mình dựa vào lịch sử sụp đổ của Đế quốc La Mã để suy đoán trường hợp như vậy sẽ xuất hiện như thế nào, chỉ là suy đoán thôi á. Xin các bạn nghe vui thì được rồi. Đầu tiên, chúng ta phải suy đoán rằng trong trường hợp nào chính phủ của đa số quốc gia sẽ sụp đổ. Ok, có nhiều khả năng. Ví dụ dân số toàn cầu quá nhiều, kỹ thuật nhân loại không giải quyết được vấn đề thiếu năng lượng và lương thực, hay là khí hậu thay đổi, già hóa dân số, chủ nhà dân túi xuất hiện ở khắp nơi, vân vân. Có nhiều thứ, không có ai có thể dự đoán cái nào là vấn đề khẩn cấp nhất. Giống như bây giờ người ta có thể phát hiện nhiều vấn đề làm Đế quốc La Mã sụp đổ, nhưng không thể khẳng định cái nào mới là vấn đề căn bản nhất. Nhưng mà chúng ta biết rằng sau khi Đế quốc La Mã sụp đổ, tôn giáo tín phổ quốc thay thế tín ngưỡng thần linh của các thành bang, giáo hội xuyên thành bang thay thế bộ máy nhà nước của các thành bang, văn minh nhân loại từ hình thái thành bang biến thành hình thái Đế quốc tín phổ quốc. Thế nếu trong tương lai bộ máy nhà nước của đa số quốc gia dân tộc đều sụp đổ, liệu rằng cũng sẽ xuất hiện một tôn giáo quốc tế mới, giáo hội xuyên quốc gia mới, tạo nên một hình thái văn minh mới. Theo ý kiến cá nhân mình, nếu tôn giáo mới như vậy sẽ xuất hiện, có khả năng cao là nó là phát triển từ chủ nhà môi trường. Nó có thể kết hợp tinh thần khoa học và cuộc sống tôn giáo. Chúng ta biết rằng bắt đầu từ thế kỷ 15, chủ nhà nhân văn và tinh thần khoa học dần dần thay thế tôn giáo, và bây giờ đã ít ngày có tín ngưỡng và cuộc sống tôn giáo rồi. Nhưng mà trong quá trình diễn biến này, có một giai đoạn là tôn giáo và tinh thần khoa học có thể tổng thể ủng hộ nhau, đó chính là cải cách Đạo Tin Lành của thế kỷ 16. Khi đó, những người theo Đạo Tin Lành tin rằng dựa trên lý tính cá nhân, một người có thể tự đi hiểu biết đạo lý của Thượng Đế và phát hiện trật tự thế giới, lý tính và tín ngưỡng không xung đột. Và vì chứng minh bản thân mình có tư cách lên thiên đường, họ sẽ chăm chỉ làm việc, có cuộc sống kỷ luật. Theo Max Weber, Đạo Tin Lành là một tôn giáo có kiểu phân pháp luật methodology. Bây giờ nếu bạn tra Google Methodologist Religion thì sẽ xuất hiện một giáo phái Đạo Tin Lành có tên là Methodism, tiếng Việt gọi là phong trào giám lý. Mình thấy đó không phải là một phiên gì tốt, họ có tên này là vì cách họ thực hiện tín ngưỡng Kitô giáo có kiểu phân pháp luật, nói nôm na là có kỷ luật cuộc sống nhất định. Mình thấy chủ nhà môi trường có khả năng trở thành một tôn giáo kiểu phân pháp luật. Trong đó cái mà đoàn kết thành viên không phải là có tín ngưỡng thần linh giống nhau, mà là có tuân theo
kỷ luật cuộc sống giống nhau, và cuộc sống như vậy phải có một phương pháp luận nhất định. Xin bạn tận tâm một chút, bây giờ có 4 ngày, ngày A và B là theo Công giáo, ngày C và D là theo Phật giáo. Trong đó, ngày B và C có ủng hộ chủ nhà môi trường bằng cái hành động. Đó có nghĩa là 2 ngày này sẽ tận lớp không lãng phí năng lượng trong cuộc sống. Ví dụ không sử dụng máy lạnh, mỗi ngày chỉ ăn một bữa đồ nóng, không sử dụng túi nhựa. Khi ăn ngoài thì tự mang chiếc đũa, có phân loại đồ rác rất nghiêm kết, không lái xe, chỉ đi bộ hay đi xe đạp. Xin hỏi bạn, khi 4 ngày này gặp nhau, nếu bạn là ngày B, nếu chỉ có thể lựa chọn một ngày, bạn sẽ kết bạn với ngày A hay ngày C? Nếu bạn là ngày C, bạn sẽ kết bạn với ngày D hay ngày B? Mình tin rằng đa số người sẽ lựa chọn kết bạn với ngày mà có cách sống giống nhau với mình. Còn bây giờ, một ngày có tín ngưỡng thần linh nào trong nội tâm, đó sẽ không ảnh hưởng nhiều lắm với cách sống của chính mình. Và bây giờ, một ngày nếu quyết tâm ủng hộ chủ nhà môi trường bằng hành động, thì đó sẽ ảnh hưởng rất nhiều cho cách sống của chính mình. Ở đây, chúng ta có thể nhìn thấy cuộc sống của ngày B và C hình như có tuân theo một bộ phương pháp giống nhau, và đó sẽ quan trọng hơn tín ngưỡng trong nội tâm. Có lẽ trong tương lai, những người có cách sống theo chủ nhà môi trường trên toàn thế giới, họ sẽ đoàn kết với nhau, hỗ trợ với nhau, tạo nên các loại tổ chức, và chỉ có những người có tuân theo kỷ luật môi trường nhất định mới có thể gia nhập tổ chức của họ. Nếu làm được như vậy, thì chúng ta có thể nói rằng tổ chức của họ không có khác biệt nhiều lắm với một giáo hội, và chủ nhà môi trường của họ cũng không khác biệt nhiều lắm với một tôn giáo. Đó là một loại hình tôn giáo mới mà không cần có tín ngưỡng vào một thần linh, cũng không cần bài xích tín ngưỡng khác, nhưng có thể đoàn kết nhau, có thể cùng nhau sinh sống theo một bộ kỷ luật môi trường. Đó là kết hợp tinh thần khoa học với cuộc sống tôn giáo. Tuy nhiên bây giờ cũng đã xuất hiện nhiều tổ chức vì môi trường, nhưng mà đa số của chúng là hợp tác với chính phủ khai thác kỹ thuật mới, hay là thúc đẩy người ta có ý thức về môi trường. Làm vậy vẫn chưa đủ tạo nên một loại hình tôn giáo mới. Tuy nhiên bây giờ nguy cơ môi trường vẫn chưa khẩn cấp lắm, đa số người không thấy phải thay đổi cách sống của bản thân mình. Nếu chủ nhà môi trường sẽ biến thành một loại hình tôn giáo mới, và nếu chính phủ của đa số quốc gia sẽ sụp đổ, thì chúng ta có thể tiếp tục suy đoán một loại hình trang trại mới cũng sẽ xuất hiện. 2 năm trước, khi đế quốc La Mã bắt đầu suy yếu, trong thành phố có nhiều người không tìm được việc làm, nhà nước cũng không có năng lực cung cấp phúc lợi chăm sóc họ. Chất lượng cuộc sống ở thành phố càng ngày càng tệ, vì vậy có nhiều người lựa chọn di cư đến khu vực hoang dã, khai thác trang trại và thành lập giáo hội, tạo nên một cộng đồng tự cung tự túc. Nếu lịch sử sẽ lặp lại, thì chúng ta có thể suy đoán có lẽ trong tương lai, những người theo chủ nhà môi trường họ sẽ chán nản với cuộc sống ở thành phố. Họ thấy thành phố quá đông đúc, chi phí cuộc sống quá cao, cơ hội làm việc rất ít, an ninh công cộng quá kém, năng lực nhà nước quá kém. Vì vậy, họ lựa chọn đi ra khỏi thành phố và thực hiện cuộc sống lý tưởng của họ ở nông thôn. Họ có học được nhiều kiến thức và kỹ thuật ở thành phố. Họ có năng lực xây dựng một loại trang trại có thể thỏa mãn nhiều nhu cầu của cuộc sống theo chủ nhà môi trường. Ví dụ rất ít sử dụng điện, hay là chỉ sử dụng năng lượng tái tạo, và nông sản của họ cũng chủ yếu không phải là cho bán đi kiếm tiền, mà là nuôi dưỡng cư dân ở trang trại. Họ sẽ tự xây dựng bệnh viện và trường học ở đấy, không cần nhà nước chăm sóc. Họ có thể tự cung tự túc, tiếp tục dùng họ vì họ có lý tưởng vì môi trường. Họ thấy cách sống của họ có thể giải cứu trái đất, cho nên họ sẽ không ngại khó khăn. Và nếu trang trại như vậy có xuất hiện ở nhiều nơi, tại vì họ có lý tưởng giống nhau, và thiên tính của nhân loại là muốn có liên lạc với bên ngoài. Vì vậy, nhờ kỹ thuật Internet, họ có thể liên kết nhau để trao đổi sản phẩm và thông tin. Sản phẩm của họ đều là phù hợp với tiêu chuẩn của chủ nhà môi trường. Mục đích hợp tác nhau của họ là vì muốn thúc đẩy chủ nhà môi trường. Họ có thể tạo nên một mạng lưới quốc tế. Nếu có ai muốn gia nhập thì phải tiếp nhận cách sống của họ, tức là sinh sống ở trang trại của họ. Nếu những sự việc ở trên có xuất hiện, thì chúng ta có thể nói rằng chủ nhà môi trường đã biến thành một phong trào tôn giáo quốc tế rồi. Giống như Kitô giáo của 2 năm trước có thể tạo nên một mạng lưới xuyên khu vực, nhưng mà trong nội bộ của họ không cần tổ chức nhà nước điều khiển. Thế giao dịch của mạng lưới như vậy cũng không cần sử dụng tiền tệ nhà nước, có khả năng cao là sử dụng tiền mã hóa, tuy nhiên cũng có lẽ là sử dụng đồng bạc hay vàng làm hàng hóa thông dụng, nhưng mà tiền mã hóa chắc là tiền hơn. Nếu tương lai mạng lưới tôn giáo quốc tế thay thế mạng lưới nhà nước quốc tế, thì chúng ta cũng có thể tiếp tục suy đoán một loại hình quốc gia mới cũng sẽ xuất hiện. Ngay cả người ta có thể sử dụng tiền mã hóa,
ngay cả tiền mã hóa không cần một nhà nước đảm bảo tín dụng, nhưng trong giao dịch của tiền mã hóa cũng sẽ xuất hiện tranh cãi và quan hệ cho vay. Cho nên phải có người đi đòi nợ, có người đi sử dụng bạo lực để chủ trì chính nghĩa. Thế nếu nhà nước đã suy yếu rồi thì ai có thể đi chủ trì chính nghĩa? Nếu lịch sử sẽ lặp lại thì chúng ta có thể suy đoán sẽ xuất hiện một số thế lực tư nhân như hiệp sĩ châu Âu của ngày xưa. 1.500 năm trước, sau khi Đế quốc La Mã sụp đổ, giáo hội Công giáo chủ động tiếp xúc những bộ lạc man di mà có võ lực, sắc phong những thủ lĩnh man di làm nhà vua hay là các loại sinh hiệu quý tộc, làm họ có danh nghĩa chủ trì chính nghĩa hay là chấp hành pháp luật cho giáo hội. Vì vậy, trật tự xã hội được duy trì. Nhưng mà các hiệp sĩ có hình thành nhiều tập đoàn chiến đấu riêng biệt, không có một nhà nước cố định có thể độc quyền bạo lực. Đó là phải chờ 10 năm nữa, vì quốc gia dân tộc xuất hiện mới làm được. Cho nên có thể nói rằng những hiệp sĩ đều là thế lực tư nhân. Tuy nhiên bây giờ kỹ thuật nhân loại đã phát triển đến thế, không phải là một bộ lạc vì đoàn kết nhau, lấy dao, lấy cung, cưỡi ngựa thì có thể tạo nên một quân đội mạnh mẽ. Chúng ta có thể suy đoán nếu tới nay sẽ xuất hiện nhiều thế lực tư nhân chủ trì chính nghĩa thì họ nên là một kết hợp của công ty dịch vụ bảo vệ, lính đánh thuê và nhà sản xuất vũ khí. Và bây giờ ba loại doanh nghiệp này đều có thể cung cấp dịch vụ quốc tế. Ví dụ lính đánh thuê nước Nga, Wagner có lên chiến trận ở Ukraine và Tây Phi. Nhà sản xuất vũ khí có thể bán vũ khí cho nhiều nước. Công ty dịch vụ bảo vệ thì không cần giải thích nữa. Họ đều là thế lực tư nhân quốc tế mà có năng lực sử dụng bạo lực. Nếu nhà nước suy yếu thì họ cũng có thể tồn tại bằng cách thu phí và cung cấp dịch vụ. Thậm chí họ sẽ càng ngày càng phát triển. Tại vì nếu nhà nước suy yếu rồi thì người ta chắc có ý nguyện trả nhiều tiền cho họ để bảo vệ an toàn của chính mình. Tuy nhiên vì có lợi nhuận thì chắc sẽ có nhiều loại doanh nghiệp vũ trang xuất hiện, cạnh tranh với nhau và phân chia thành nhiều thế lực phạm vi. Giống như khi hiệp sĩ bắt đầu xuất hiện, cũng là chiến đấu với nhau, hình thành nhiều phong địa. Sau đó cá lớn nuốt cá lớn cùng lại cá bé biến mất, dần dần xuất hiện đẳng cấp quý tộc cố định và biên giới vương quốc cố định. Cho nên chúng ta có thể suy đoán cuộc cạnh tranh của những doanh nghiệp vũ trang trong tương lai sẽ xuất hiện doanh nghiệp lớn, thông tính doanh nghiệp nhỏ, hình thành mấy doanh nghiệp lớn cố định. Và những doanh nghiệp vũ trang lớn họ có bảo lực đầy đủ, họ có thể xây dựng quốc gia, chỉ là không chắc chế độ của họ là giống với quốc gia dân tộc của bây giờ hay không. Có phải mỗi ngày đều có thể bỏ phiếu hay là có chế độ quý tộc như ngày xưa, đó đã là vượt qua sức tưởng tượng của mình rồi. Cũng không chắc họ sẽ tiếp tục sử dụng tiền mã hóa hay là lựa chọn phát hành tiền tệ nhà nước. Dù sao, nội dung ở trên chỉ là mình suy luận dựa trên lịch sử của phương Tây thôi. Có lẽ lịch sử sẽ không lặp lại, hay là quốc gia dân tộc của bây giờ sẽ mãi mãi tồn tại, hay là sẽ lặp lại theo lịch sử Trung Quốc. Lịch sử Trung Quốc là sau khi Đế quốc nhà Hán sụp đổ rồi thì luôn luôn phải dựa vào thế lực ngoại lai để xây dựng lại trật tự. Nếu áp dụng lịch sử này trong tương lai thì có nghĩa là trong tương lai sẽ có người ngoài hành tinh thống trị người trái đất.